Đây là một trong những món ăn khiến nhiều người nước ngoài ngạc nhiên khi nói đến đất nước Nhật Bản, đó là natto. Nhiều người lần đầu tiên nhìn thấy món ăn này đều có cảm giác giống nhau. Họ nhìn vào một chiếc hộp nhỏ chứa những hạt đậu nành màu nâu nhạt, thấy những sợi nhớt trắng kéo dài như là mạng nhện, ngửi thấy một mùi hương rất đặc biệt rồi lập tức tự hỏi, người Nhật thực sự ăn thứ này hay sao? Không ít người đã từng chia sẻ rằng họ có thể ăn sushi, ăn bạch tuộc, thậm chí là ăn cá nóc, nhưng lại không thể vượt qua được thử thách mang tên natto. Thế nhưng điều thú vị nằm ở chỗ, trong khi rất nhiều du khách xem natto là một trong những món ăn đáng sợ nhất, thì ở Nhật Bản, hàng chục triệu người tại đây, nó lại là một món ăn quen thuộc như là người Việt Nam ăn cơm. Mỗi sáng người Nhật hầu như đều ăn món này. Có những người Nhật đã ăn món này liên tục từ khi còn học mẫu giáo cho đến lúc về già. Điều đó khiến natto trở thành một hiện tượng rất đặc biệt. Nó không chỉ là một món ăn xuất hiện trong nhà hàng hay các dịp lễ hội, nó trở thành món ăn đi vào cuộc sống hàng ngày của người Nhật Bản. Vậy tại sao người Nhật Bản lại thích cái món ăn vừa nhớt lại vừa nặng mùi như vậy? Hãy nói về nguồn gốc của món này. Nguồn gốc chính xác của natto đến nay vẫn còn là một đề tài tranh luận. Tuy nhiên, câu chuyện được kể phổ biến nhất đưa chúng ta quay trở lại khoảng 1.000 năm trước, vào thời kỳ các võ sĩ samurai còn tung hoành trên khắp nước Nhật. Theo truyền thuyết, quân đội của vị tướng nổi tiếng Minamoto đang hành quân thì bất ngờ bị tập kích. Trong lúc rút quân gấp, những người lính đã nhét đậu nành và buộc vào các bó rơm để mang theo làm thức ăn. Sau nhiều ngày di chuyển, khi mở các bó rơm ra, họ phát hiện đậu nành đã thay đổi hoàn toàn. Những hạt đậu xuất hiện chất nhớt, có mùi lạ và nhìn không còn giống đồ ăn bình thường nữa. Trong hoàn cảnh chiến tranh, người lính không còn nhiều lựa chọn nên vẫn quyết định nếm thử. Điều bất ngờ là món ăn đó lại khá ngon. Dù câu chuyện này có thể đã được thêm thắt qua nhiều thế kỷ, nhưng các nhà khoa học ngày nay biết rằng trong rơm rạ thực sự tồn tại một loại vi khuẩn. Đây là loại vi khuẩn tạo nên quá trình lên men của natto. Nói cách khác, món ăn này có thể đã được xuất hiện từ một sự tình cờ giống rất nhiều món ăn nổi tiếng khác trên thế giới. Phô mai, sữa chua, bia hay rượu vang cũng đều là những sản phẩm mà con người ban đầu vô tình phát hiện ra khả năng kỳ diệu của sinh vật. Điều đáng nói là người Nhật không chỉ dừng lại ở việc phát hiện, họ đã dành hàng trăm năm để hoàn thiện quy trình làm natto, biến một sản phẩm lên men ngẫu nhiên thành một phần không thể thiếu trong văn hóa ẩm thực quốc gia. Muốn hiểu natto thì phải hiểu Nhật Bản, đất nước của những thực phẩm lên men. Người Nhật có rất nhiều món lên men. Một sai lầm phổ biến là nhiều người nghĩ natto là món ăn kỳ quái xuất hiện riêng lẻ trong ẩm thực Nhật Bản. Thực tế thì không phải là như vậy. Nhật Bản là một trong những quốc gia có truyền thống sử dụng thực phẩm lên men lớn ở trên thế giới. Nếu bước vào căn bếp của một gia đình người Nhật truyền thống, người ta sẽ thấy rất nhiều món ăn được tạo ra nhờ vi sinh vật. Miso được làm từ đậu nành lên men, nước tương được làm nhờ quá trình lên men, rượu sake được làm từ gạo lên men. Rất nhiều loại rau củ muối của Nhật cũng dựa trên nguyên lý tương tự. Lý do bắt nguồn từ điều kiện tự nhiên. Nhật Bản là quần đảo kéo dài hàng nghìn cây số với mùa đông lạnh ở phía Bắc và thường xuyên đối mặt với thiên tai. Trước khi có tủ lạnh, việc bảo quản đồ ăn là một thách thức rất lớn. Lên men trở thành một trong những phương pháp hiệu quả nhất để giữ thức ăn sử dụng được trong thời gian dài. Qua hàng trăm thế hệ, khẩu vị của người Nhật đã dần thích nghi với những mùi vị mà nhiều nền văn hóa khác cảm thấy xa lạ. Điều mà người nước ngoài xem là mùi khó chịu thì người Nhật lại cảm nhận như hương thơm quen thuộc. Thực ra câu chuyện này không hề xa lạ với người Việt Nam. Chúng ta có mắm tôm, mắm nêm, mắm cá, nhiều loại thực phẩm lên men khác. Một người châu Âu lần đầu ngửi mùi mắm tôm có thể phản ứng giống hệt người Việt lần đầu ngửi mùi natto. Điều đó không có nghĩa là món ăn đó không ngon, nó chỉ phản ánh sự khác biệt về văn hóa ẩm thực và thói quen hình thành từ nhỏ mà thôi. Đó là mùi, thế còn về cái độ nhớt của nó. Nói về natto mà không nói tới độ nhớt thì giống như nói về sầu riêng mà không nói đến cái đặc trưng kia. Điểm đặc biệt nhất của natto nằm ở những sợi nhớt trắng kéo dài từ hạt đậu. Khi dùng đũa khuấy đều, các sợi này xuất hiện ngày càng nhiều, tạo thành một lớp bọt trắng đặc trưng. Đối với người chưa từng ăn, hình ảnh đó có thể khiến họ mất cảm giác ngon miệng ngay lập tức. Tuy nhiên với người Nhật, những sợi nhớt ấy chính là dấu hiệu cho thấy natto đã đạt chất lượng tốt. Nhiều người còn cố tình khuấy thật lâu trước khi ăn để tạo ra nhiều sợi hơn. Thậm chí có những cuộc tranh luận vui vẻ giữa những người yêu natto về việc khuấy bao nhiêu vòng mới đủ độ ngon tối ưu. Như rộng ra thế giới, hiện tượng này cũng không hề hiếm. Người Thụy Điển có cá trích lên men nổi tiếng về mùi cực mạnh. Người Iceland có cá mập lên men. Người Pháp có nhiều loại phô mai nặng mùi. Người Việt có mắm tôm và sầu riêng. Gần như dân tộc nào cũng sở hữu một món ăn khiến người nước ngoài cảm thấy khó hiểu, nhưng người trong nước thì lại vô cùng yêu thích. Và natto đơn giản là đại diện nổi tiếng nhất của Nhật Bản trong danh sách này.
Có một lý do cũng quan trọng nữa khiến NATO không biến mất theo thời gian, đó là giá trị dinh dưỡng của nó. Thậm chí người ta còn viết rằng ăn cái này giúp cho người Nhật trường thọ. Bản thân đậu nành đã là một trong những loại giàu protein thực vật nhất ở trên thế giới. Sau quá trình lên men, nhiều thành phần dinh dưỡng trở nên dễ hấp thụ hơn. NATO chứa lượng protein cao, nhiều vitamin nhóm B, chất xơ, khoáng chất và đặc biệt là vitamin K2. Vitamin K2 là dưỡng chất nổi tiếng liên quan đến sức khỏe của xương. Một số nghiên cứu cho thấy những khu vực tiêu thụ NATO nhiều thường có tỷ lệ gãy xương do loãng xương thấp hơn. Ngoài ra NATO còn chứa một số loại enzyme, những chất được các nhà khoa học nghiên cứu về khả năng hỗ trợ tuần hoàn máu. Dĩ nhiên sẽ là sai lầm nếu cho rằng NATO là bí quyết duy nhất giúp người Nhật sống thọ. Tuổi thọ của Nhật Bản là kết quả của nhiều yếu tố như chế độ ăn uống cân bằng, hệ thống y tế tốt, mức độ vận động cao và chất lượng cuộc sống. Tuy nhiên NATO chắc chắn là một mắt xích quan trọng trong bức tranh đó. Chính vì vậy mà trong mắt nhiều người Nhật Bản, NATO không đơn thuần là món ăn, nó giống như một khoản đầu tư nhỏ cho sức khỏe mỗi ngày. Có lẽ điều thú vị nhất về món này lại là hành trình lịch sử của nó. Ban đầu đây chỉ là món ăn bình dân của nông dân, nguyên liệu rẻ, cách chế biến đơn giản, không phải là món ăn dành cho quý tộc hay là samurai gì cả. Nhưng theo thời gian, chính sự đơn giản đó lại trở thành một lợi thế. NATO dễ sản xuất, giàu dinh dưỡng và phù hợp với cuộc sống thường nhật. Từ những làng quê xa xôi, nó dần xuất hiện trong các thành phố lớn. Từ món ăn của những người dân bình thường, nó trở thành một phần của bản sắc quốc gia. Ngày nay bước vào siêu thị Nhật Bản, người ta có thể tìm thấy vô số loại natto khác nhau. Có loại truyền thống, có loại cao cấp, có loại được bổ sung nước sốt đặc biệt. Một ngành công nghiệp trị giá hàng tỷ đô la Mỹ đã phát triển từ những hạt đậu nành được lên men trong rơm hàng thế kỷ trước. Đây là một hành trình rất giống với nước Nhật, một đất nước luôn có khả năng biến những thứ bình thường thành những giá trị bền vững qua thời gian. Tổng kết lại, nếu chỉ nhìn natto bằng ánh mắt bình thường, chúng ta sẽ thấy một hộp đậu nành nhớt và có mùi mạnh. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, đó là câu chuyện về lịch sử hơn 1.000 năm, về nghệ thuật lên men, về cách người Nhật thích nghi với thiên nhiên và triết lý coi trọng sức khỏe của họ. Nó tồn tại không phải vì nó đẹp, nó thơm, nó tồn tại không phải vì ai cũng thấy ngon ngay từ lần nhìn đầu tiên. Nó tồn tại bởi hàng triệu người Nhật qua nhiều thế hệ đã chứng minh rằng thứ thực phẩm kỳ lạ ấy lại có giá trị thực sự đối với cuộc sống của họ. Và đó mới chính là điều thú vị nhất. Đôi khi những biểu tượng văn hóa lớn nhất của một dân tộc không phải là những thứ hào nhoáng như tàu cao tốc hay là những tòa nhà chọc trời. Đôi khi nó chỉ là một hộp đậu nành lên men nhỏ bé, nhớt như keo, nặng mùi nhưng đã đồng hành cùng người dân suốt cả nghìn năm lịch sử. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.